là xinh đẹp. Đồ rồi đó Kaito, đừng có làm phiền người ta. Trời đất, anh có một cậu bé hiếu động thiệt luôn á. Nhưng cháu nên nhớ là nếu đã khen xinh đẹp rồi thì đừng có kêu bằng cô, có nghe chưa? À. Em như hoa dịu dàng nồng nàn, khiến con tim ta nhớ nhung từng đêm. Anh mặc ấy hiền hòa mang tình, anh trai nghèo nhưng đêm lòng thương. Thương.